quản lý nhân sự mà cả vị CEO. This is the most usual practice, because if you have a large company and all authority is at CEO level, the CEO goes crazy. Và đó là một cái ví dụ có tính thực tiễn rất là cao, tại vì nếu như một công ty mà tất cả những cái nhà quản lý mà đều được trao quyền như vị CEO thì mọi chuyện sẽ rối tung lên hết, cho nên là chỉ có một số người được trao quyền thôi. I have had meetings with Vietnamese CEOs and directors, and during a 1-hour meeting they would be disturbed 7 or 8 times because they had to sign a contract. Tôi đã nhiều lần đi gặp những cái vị CEO hay là vị tổng giám đốc này nọ, thì chỉ trong 1 tiếng đồng hồ ngồi nói chuyện với họ thôi thì họ cứ bị nhân viên của họ lên quấy rầy bằng cách là nhờ họ ký tên luôn. And I asked one director when he was signing a contract, and he was a little bit stressed. I said, do you know what you are signing? Và tôi có hỏi một cái người giám đốc khi mà người này đang ký một cái hợp đồng gì đó, trong mặt ông rất là căng thẳng, tôi hỏi ông là ông có biết ông đang ký gì không? And he said, yeah. He didn't know. Ông nói là có, nhưng mà thực ra thì ông không biết. Then I suggested, is there another person who could sign this, who knows what he is signing? Tôi mới hỏi ông là không biết có ai khác trong công ty có quyền ký hay không, người hiểu rõ cái này. And he told me, he looked me in the eye and said, no, I can't do that. This is Vietnam. Ông ấy nhìn thẳng vào mắt tôi và nói rằng không được, tôi không thể làm trao quyền đó cho ai được, đây là Việt Nam. He was Vietnamese. Yeah. And I'll tell you one thing. This is a very, very personal observation of mine. Yeah. Whenever something needs to change, and I feel I have to say something about it in a Vietnamese company, very often I hear the justification, no, we cannot change this because this is Vietnam. Tôi phải nói với các anh chị một cái ý kiến mà tôi tự thân tôi quan sát được, đó là khi mà tôi nhận ra có cái gì đó cần phải thay đổi cho công ty và tôi nghĩ là tôi nên nói ra cho người ta biết, thì thường người ta sẽ bào chữa bằng cách nên người ta nói là không chịu thay đổi, bằng cách tôi nói rằng không, tại đây là Việt Nam. Of course, we must respect tradition, we must respect culture, we must respect Vietnamese values. There's no doubt about that. Tất nhiên là chúng ta phải tôn trọng truyền thống, văn hóa cũng như giá trị của Việt Nam, không có gì phải nghi ngờ về chuyện đó. But to justify no change by saying this is Vietnam. Nhưng mà nếu mà lúc nào cũng bào chữa cho cái việc mà mình không chịu thay đổi, không chịu đổi mới bằng một câu nói đơn giản là đây là Việt Nam. The whole subject of HR is an American subject. Thì như vậy thì cái lĩnh vực nhân sự của Việt Nam thì chỉ toàn là bắt chước của bên Mỹ thôi. I think it should be Vietnamized. Tôi nghĩ rằng nó nên được Việt Nam hóa đi. I saw a question there. Yes, sir. I think sometimes people want to change, but they don't want to be changed. That's correct. You know what I'm saying? That's what we talked about in the leadership course. Right. People do like change, but they do not like to be changed. Đôi khi thì người ta muốn thay đổi, nhưng mà người ta lại không muốn bị người khác thay đổi mình. Đây là điều mà chúng ta đã thảo luận ở trong cái khóa học về kỹ năng lãnh đạo. And that's the problem. So we must be very good in HR at changing another person's mind. Như vậy thì đây là một vấn đề, đó là làm một bộ phận nhân sự thì chúng ta phải biết cách làm sao chúng ta thay đổi cái tư duy của người khác. This is called persuasion. Cái này gọi là kỹ năng thuyết phục. And it's a communication tool. Và đây là một công cụ giao tiếp. Okay. Let's look a bit further. What are you seeing on this slide? Nhìn cái slide này các anh chị thấy cái gì ạ? Yeah, well, of course you see it in your book. The blind leading the blind. Thấy cái trang kế nó tiếp đúng không ạ? Người mù dắt người mù. Now, there's a problem because top managers are untrained in HR, but they're also your boss. Có một cái khó khăn ở đây, đó là những cái nhà ban quản lý cấp cao á, thì họ thường không có được đào tạo, không hiểu biết về quản trị nhân sự, nhưng họ là sếp của mình. They're unfamiliar with HR tools and what they exactly can do for the organization.
they are blind. Và nếu With nói all respect for your managers in that field, they are quite blind. và nói theo cái nghĩa đó thì có thể gọi họ là người mù. Nói như vậy không nghĩa là không tôn trọng họ đâu. Now pay attention to the last phrase, because in the book I've seen there's a mistake. But this is the correct wording. When untrained managers lead untrained HR officers, the blind are leading the blind. Ở đây thì lúc đầu thì cái tài liệu này giáo sư gửi nó có sai trước, mà giáo sư có sửa ha. Các anh chị sửa lại câu cuối, nghĩa là khi mà ban quản lý và giám đốc mà không được đào tạo gì hết về nhân sự, mà những người đó lại đi dẫn dắt những cái nhân viên quản trị nhân sự mà những người này cũng không hiểu biết gì luôn, thì cái này cũng giống như là người mù dắt người mù. Last year I was also invited by a company to have a talk about job evaluation system. Năm ngoái thì tôi cũng được một công ty mời đến để làm một hội thảo về cái hệ thống đánh giá công việc. In a meeting where the CEO and the HR director of the company. Tôi gặp cái vị CEO cũng như là người giám đốc nhân sự. I'm talking about a large Vietnamese company with branch offices all over Vietnam. Tôi nói về những công ty rất là lớn của Việt Nam, có chi nhánh trên khắp Việt Nam. After about 5 minutes, I found out that the director, who was talking about job evaluation, actually meant performance management. Và chỉ sau 5 phút nói chuyện thì tôi mới nhận ra rằng cái người giám đốc khi mà yêu cầu tôi là hãy nói về cái hệ thống đánh giá công việc thì thực chất cái điều ông ấy muốn là hệ thống quản lý hiệu quả công việc. And that the HR director had done an internet research on the subject of job evaluation systems. So there was confusion right there. Nhưng mà trong lúc đó thì trước đó thì người giám đốc nhân sự này đã lên internet để mà tìm những kiến thức về hệ thống đánh giá công việc. Như vậy thì giữa hiểu biết của cái người CEO với người giám đốc nhân sự có cái sự không đồng nhất ở đây. It was very hard for the CEO to admit that he misunderstood the whole issue. Thực tế thì rất khó để cho người CEO họ tự thừa nhận rằng chính họ là người đã hiểu nhầm cái vấn đề. Because he was almost hitting the table. He said, no, job evaluation is performance evaluation. Tại vì trước đó thì ông cứ khăng ông khẳng định rằng là đánh giá công việc chính là đánh giá hiệu quả công việc. It was very difficult to make him, to explain to him that this is not the case. Those are different subjects. Cho nên là rất khó để giải thích cho ông hiểu rằng hai cái việc đó là hai cái chủ đề khác nhau. But I understood the problem because the director, who was obviously blind in this subject, was blinding his HR director. Và nhưng mà tôi cũng hiểu được rằng đó là trong trường hợp này cái vị giám đốc này rõ ràng là ông ấy bị mù, nghĩa là ông không có hiểu biết về lĩnh vực này, nhưng mà chính vì ông quan cố như vậy cho nên ông đã làm cho cái người giám đốc nhân sự của ông cũng bị rối cả luôn. And at the end of our talk, the CEO, who understood now what the difference was between these two topics, instructed the HR director. He said, find a job evaluation system online and apply it in our organization. I want this done within 6 weeks. Và cuối cái buổi làm việc đó thì cái vị CEO đó cuối cùng cũng đã hiểu ra là sự khác biệt giữa hai cái là hệ thống đánh giá công việc với lại quản trị hiệu quả công việc như nào, và ông ra lệnh cho cái người giám đốc nhân sự là phải lên mạng tìm một cái hệ thống đánh giá công việc rồi áp dụng vào trong công ty của mình trong vòng 6 tuần. This is completely, utterly impossible. Và cái này nói chung là hoàn toàn là không thể nào thực hiện được. Development of a job evaluation system inside a company takes at least 6 months. Cái việc mà phát triển khai một hệ thống đánh giá công việc ở bên trong một công ty thì cũng phải tốn tối thiểu là 6 tháng. And another 6 months to test it. Và 6 tháng tiếp theo là dùng để mà chúng ta kiểm nghiệm đó. And then you can try to implement it step by step. The whole process lasts about 2 years. Và sau đó nữa thì chúng ta mới thử chúng ta thực thi từng bước một